Vâng, một ảnh rất thân thương với sức đẹp mắt của hai bạn nam thanh nữ tú đang trao chiếc nhẫn cưới trên hồng cho chú rể và con dâu làm thủ tục trao vòng nhẫn cưới cho nhau. So as long as I live for love, you will have it all to you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Vâng, và chúng tôi xin mời chú rể chúng ta từ từ nâng ly lên và rồi từ từ vòng tay trao rượu cho nhau và cùng nhau cảm nhận được hồng với sự chứng kiến và cổ vũ tất cả quý vị. Một tràng vỗ tay thật to này cho hình ảnh xuất sắc màn này của chú rể và con dâu. Vâng, xin cảm ơn tất cả tình cảm cũng như tràng vỗ tay của quý vị đã trở về chúc phúc cho chú rể và con dâu. Và xin mời chú rể và con dâu chúng ta trao vòng nhẫn cưới cho nhau để rồi cùng nhau thắt chặt một tình yêu chăm. Đúng là trao nhau chiếc nhẫn xinh xinh và rồi trao nhau tất cả tâm tình mến thương. Quý vị các bạn, chúng ta vừa cùng nhau chứng kiến một hình ảnh rất lãng mạn của chú rể và cô dâu với chiếc vòng nhẫn cưới cho nhau. Và xin mời hai bạn nhân dân chúng ta cùng nhau đứng cạnh chú rể và cô dâu để nhà nhấp ảnh sẽ ghi lại hình ảnh đẹp nhất cũng như tình cảm đẹp nhất của hai bạn dành tặng cho chú rể và cô dâu trong buổi chiều nay. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn hai bạn nhiều. Xin mời hai bạn chúng ta cùng nhau trở về với vị trí trách nhiệm của mình để cùng nhau tận hưởng chương trình ca nhạc cũng như chương trình tổ chức kết hôn trọng thể hôm nay. Kính thưa quý vị, trở về với chương trình tổ chức kết hôn trọng thể cho chú rể và con dâu trong buổi chiều hôm nay với em ban nhạc Ngọc Thân, chúng tôi không có gì ngoài lời ca tiếng đàn để đem lại cũng như chúc phúc cho chú rể và con dâu và liên tục trở về với chương trình nhạc hạnh phúc cho chú rể và con dâu. Chúng tôi xin được chuyển tới tất cả tình cảm của quý vị, đặc biệt là gửi tới chú rể và dâu với ca khúc Giận Mà Thương. Xin mời chúng ta cùng lắng nghe và xin được chúc cho chú rể và cô dâu sống với nhau trăm năm tình viên mãn. Thank you.
phận thắm mới giận rồi, không chỉ để thương thêm. Ta lại đi khắp mọi nẻo đường, mang câu ca và tình yêu thắm nồng. Khi chờ gió lặng phận thắm mới giận rồi, cũng chỉ để